Hôm nay ra đường trời đẹp nhưng mà gió quá. Nói không biết là mọi người nghe không. Look at us, here we are, underneath the million stars. Time has flown, but it don't change a thing. I remember yesterday, like wedding bells and summer rain. I give to you my love, my life, this ring. I'm so lucky just to be here with you. Be the one to ooh, if I could go somewhere next to you's the place I'm always gonna choose. 'Cause in my mind it's Santorini, and everything is gonna be okay. Bây giờ tụi Nga sẽ đi ăn tối ở một nhà hàng Pháp, một bistro của Pháp ở gần đây. Đây là khu Odeon đó mọi người. Love you more and more and more each day. Quarter of a century, she's every memory. If we pack our bags up tomorrow, go away someplace that we don't know. Close your eyes, take my hands and lead the way. Đây là quán tụi Nga sẽ ăn là Bistro du Perigord. Take it through the weather, dream my umbrella for you to be by my side. Ooh, I'm so lucky just to be with you. Be the one to Đây là crepe, đây là salad, phô mai xanh. Mai hãy nói tên cái món này đi. Món bớt bột nguyên nhung. Đi đâu cũng ăn steak hết trơn. Steak này có khoai tây nhìn ngon ghê. Linh có món gì đây ta? Gà, fricassé de volaille. love you more and more and more each day. 'Cause in my memory it's Santorini. Everything is gonna be okay. Mọi người biết sao, hồi nãy tụi Nga ăn uống xong rồi cái kêu bill, xong rồi đi vệ sinh lần lượt. Xong rồi tự nhiên mà đi vệ sinh xong rồi đợi mãi vẫn chưa thấy bill ra, thì tự dưng anh vụ đem đến một cái bánh. Tụi mình mới phát hiện là tụi mình quên DC, quên món tráng miệng mà tụi mình đã từng kêu. Thế là anh cười cho cười, bây giờ anh tính tiền cho tụi mình, sao anh cho bữa sáng ngày mai. Kiểu chắc anh sợ mình quên ăn sáng. Chúc cho nhiều dữ vậy. 2 triệu hộp anh được rồi nè. Cái hộp đi thôi. Pack up my summer in a Ziploc bag. Bây giờ Nga sẽ đi săn sunset. Tóc tai. Mọi người thấy nhà thờ Đức Bà ráng chiều màu hồng xinh không? Nga phải chạy ra phía cây cầu kia, tại vì hoàng hôn nó xuống sâu quá rồi, kiểu hơi muộn rồi á. Ở trên đây đang có party, nhìn cái anh mặc vest. Ôi du thuyền Pháp, du lịch Pháp quay trở lại rồi đấy. I know who I was. Call me the sentimental type, nostalgic, but I have to prove that I was here. What if I forget that I was here? I can't forget that I was Đây là here. Bonner. I was here. Nhìn giống em bé nè. Đừng chụp chân là được, giúp nào. Quay vlog. Trời ơi.
Đây là dọc bờ sông Sen, chỗ mà ngày xưa hay đi picnic với các bạn vào buổi chiều, cho nên là nó khá vắng. Với lại hôm nay kiểu ngày trong tuần á. Boxes on boxes you'd call worthless stuff, but I get a glow each time I go open it up. If memory's a treasure, I'm trying to be a billionaire. I fear I'd fall apart. It's the things that form my heart. Ở đây là đâu chị Nhi? What if I forget that I was here? Đau chân không? I can't forget that I Mỗi bước đi là một bước đau. Và nghe số đi, và nghe số đi. was here. Ooh. Ooh. Someday all the people that I love will move on. Someday all the places that I love will be gone. Someday I might not have my brain to rely upon. Oh, so what happens then? How will I go back to when I was here? What if I forget that I was here? I can't forget that I was here. I was here. Sáng nay đang ngồi làm việc và Linh với lại Mai xuống dưới nhà hái dâu lên ăn yogurt. Ủa cái trái này là trái gì vậy? Sao trái tròn tròn nhìn giống trái trứng cá vậy? Không biết, chẳng biết trái gì, nhìn nó cũng lạ lắm. Rồi chị Mai hỏi là ăn không biết không có chết đâu. Trời. Đây là cái gì? Có raspberry với blueberry với gì nữa? Vậy thôi he. Here comes the sun. We're counting down our days. When you say my name, I feel a rush. Hôm nay dắt Linh đi ăn bún đậu mắm tôm để cho Linh vui. Ở đây có những cái mà kiểu rất Hà Nội của Linh. We sat on our rocks, we'll be forever. We shut out the world. You're all I remember, you're all that I want. Your melanin so Mình đã được gặp bạn Hương và ba đứa mới ăn bún đậu mắm tôm xong. deep.